Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 46, sau khi Vương Lâm trở về hàng nhạc phái khi xưa thì bất ngờ gặp người của Thiên Đạo Môn tới gây sự. Bởi vậy, anh ấy lập tức lấy mạng bọn chúng. Làm xong việc này, Vương Lâm bay nhanh như tên bắn. Xa xa đã thấy môn phái tọa lạc trên một đỉnh núi, thấy phía trên địa điện để 3 chữ Thiên Đạo Môn. Rất nhanh, Vương Lâm đã phá tan trận pháp và đi vào bên trong. Thấy vậy, từ trong Thiên Đạo Môn xuất hiện một vài tên tu sĩ Nguyên Anh Kỳ đi tới. Nhìn mấy người này, Vương Lâm lạnh lùng quát: "Ta cùng với Đằng gia có thù diệt tộc, người nào cản đường, tử!" Dứt lời, cực cảnh thần thức của Vương Lâm cũng liền tản ra, nhưng cỗ sát khí này, đám người Thiên Đạo Môn sợ hãi, bọn họ lập tức tránh sang một bên nhìn Vương Lâm, một mình tiến vào sâu bên trong. Khi Vương Lâm đi qua, bọn họ mới thở phào rồi dùng ngọc giản truyền tin báo về Đằng gia. Còn nam nhân kia, chỉ trong nháy mắt, khi đi vào Thiên Đạo Môn, anh ấy cũng ngay lập tức bật chế độ đổ sát đám người Đằng gia. Chỉ trong nháy mắt, vài chục tên tu sĩ họ Đằng đã bỏ mạng, linh hồn thì bị Vương Lâm thu vào sau lưng mình. Cảnh tượng ấy diễn ra vô cùng nhanh chóng, làm xong, nháy mắt sau, Vương Lâm đã rời bỏ nơi này mà đi. Thấy vậy, một gã Nguyên Anh kinh hãi nói: "Đằng gia sợ rằng kết thúc rồi, truyền lệnh xuống, phàm là có liên quan đến Đằng gia, lập tức cắt đứt quan hệ." Còn Vương Lâm, phi hành một đoạn thời gian, anh ấy cuối cùng cũng tới được Vô Phong Cốc. Thế nhưng vừa tới, anh ấy lại bị một cái trận pháp cản lại. Theo ánh mắt nhìn ra xa, Vương Lâm thấy phía xa có 5 người đang kết ấn, trên đỉnh đầu xuất hiện lần lượt 5 thanh phi kiếm đang sáng lên. Ngay lập tức, Vương Lâm liền nhận ra đây chính là người của Đằng gia. Rất nhanh, phi kiếm trên tay xuất ra, anh ấy liền phóng về phía trước. Thế nhưng phía đối diện, khi 5 phi kiếm kia tụ lại, một con rồng đã hiện ra rồi mạnh mẽ cùng phi kiếm của Vương Lâm va chạm. Trong khoảnh khắc đó, phi kiếm của Vương Lâm bỗng bạo xuất ra một cỗ năng lượng khủng bố, phá tan đi con rồng kia, 5 người kia thân hình cũng vỡ nát. Rất nhanh, thu lại linh hồn, Vương Lâm liền tiến lên quát: "Hôm nay ta cùng Đằng gia có mối thù riêng, ai ngăn trở lập tức bỏ mạng." Nghe thấy thanh âm này, từ trong Vô Phong Cốc, hàng trăm tên tu sĩ của Đằng gia lập tức phi hành bỏ chạy tứ tán. Đáng tiếc, cực cảnh thần thức như được chỉ điểm, thoáng chốc đã phóng ra lấy mạng toàn bộ, thân thể của đám người kia cứ thế rơi xuống. Giờ đây, phía sau Vương Lâm đã xuất hiện hàng trăm linh hồn màu vàng bị trói lại. Thấy thế, hai gã Nguyên Anh thủy tổ của Vô Phong Cốc âm thầm nói: "Đằng gia lần này hết rồi, ta thấy người này rất quen." Lời nói vừa dứt, bọn họ hướng ánh mắt về phía xa thì thấy thân hình Vương Lâm đã biến mất. Cũng trong lúc đó, ở tại Đằng gia, rất nhanh đã có người báo tin cho Đằng Hóa Nguyên biết, chỉ trong 4 ngày, Đằng gia đã bỏ mạng tới 941 người. Nghe vậy, Đằng Hóa Nguyên tức giận, hắn liền nói cho người kia kể lại chi tiết toàn bộ sự việc liên quan tới kẻ đã lấy mạng tộc nhân của mình. Thấy thế, người kia cũng kể lại toàn bộ mọi thứ cho lão nghe. Cuối cùng, hắn đưa ra một bức tranh vẽ hình của Vương Lâm. Nhìn nó, Đằng Hóa Nguyên giật mình nói: "Thì ra là ngươi." Dứt lời, một luồng sát khí từ trên người lão ta ầm ầm bạo phát, khiến những người xung quanh khiếp sợ. Giờ khắc này, Đằng Hóa Nguyên quay mặt đi, lão ta thều thào nói: "Hắn đã trở lại." Không lâu sau, bất chợt có người tới báo cho hắn biết toàn bộ Đằng gia thành đã bị một trận pháp bao vây, không thể ra ngoài. Thế, lão gia hỏa kia liền dùng ra phi kiếm để thử phá trận pháp. Thế nhưng trận pháp vẫn không ảnh hưởng gì, điều này khiến lão ta lo lắng. Còn Vương Lâm chậm rãi phi hành, phía sau anh ấy bây giờ đã là hàng nghìn linh hồn bay phấp phới, tất cả đều là người của Đằng gia. Đang đi, Vương Lâm bất chợt gặp một chiếc thuyền sao hoa đi tới. Sau đó, một thanh âm vang lên nói: "Tức Mặc đại tiên đến, những người khác mau nhường đường." Thế nhưng nghe vậy, Vương Lâm vẫn đứng yên lặng. Thấy thế, Tức Mặc liền đi ra, nhìn thấy linh hồn phía sau Vương Lâm, lão ta nói: "Đạo hữu, bọn nó trêu chọc gì ngươi, sao lại tùy ý lấy mạng như vậy? Người này, ngươi biết chứ?" Dứt lời, Vương Lâm liền đem thi thể đằng cao ném về phía Tức Mặc. Nhìn nó, lão gia hỏa kia giật mình. Lão biết toàn bộ đều là người của Đằng gia, bởi vậy lão ta có dự cảm không lành, liền có ý định chuồn đi. Thế nhưng Vương Lâm rất nhanh đã nhắc lại cho hắn ta nhớ về chuyện năm đó, chính hắn là người đã nhờ Đằng gia truy sát Trương Hổ và mình. Tới đây, lão gia hỏa kia mới nhớ lại. Ngay lập tức, lão ta liền sử dụng 4 thây khô đánh về phía Vương Lâm, còn mình, lão ta liền bỏ chạy. Thấy vậy, Vương Lâm lập tức dùng cấm phiên chặn 4 bộ thây khô, còn mình, anh ấy lao về phía tên kia, cảm giác không ổn, Tức Mặc dừng lại. Ngay sau đó, lão ta gầm lên quát: "Ngươi phải thấy vinh hạnh, vì là kẻ đầu tiên được nhìn thấy hình dáng lão phu sau khi kết anh." Dứt lời, thân thể lão ta liền bành trướng lên đến Nguyên Anh trung kỳ. Thế nhưng tiếc thay, cực cảnh của Vương Lâm quá nhanh. Nháy mắt sau, nó đã xuyên qua đại não của lão gia hỏa kia và tiễn lão ta về với cát bụi. Rất nhanh, Vương Lâm đã thu thân thể lão ta lại, 4 con rối cũng bị Vương Lâm thu lấy. Liệu rằng tiếp theo hành trình của Vương Lâm sẽ tới đâu? Tập 47 sẽ còn gì hấp dẫn? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!